Xin chào cộng đồng Macron, xin chào tất cả anh chị em. Và tối hôm nay thì chúng ta có một cái chương trình rất đặc biệt các anh chị. Hành tinh AX hay là chúng ta đang hướng tới đó là bất động sản ảo. Và trong ngày hôm nay thì chúng ta sẽ được lắng nghe sự chia sẻ đến từ một người đại diện từ công ty các anh chị nhé. Để chúng ta hiểu sâu hơn về hành tinh AX và để chúng ta có chiến lược phát triển ở trên thế giới nói chung và ở Việt Nam nói riêng các anh chị. Và bây giờ thì Huy đang là share đường link cho tất cả anh chị em. Thì chúng ta sẽ được lắng nghe. Ok. Như vậy thì tối hôm nay là một buổi tối rất là đặc biệt các anh chị. Và chúng ta chỉ còn khoảng 4 phút nữa các anh chị nhé. Và các anh chị em hãy share tất cả cái đường link này cho đến cái đội nhóm của mình đi các anh chị. Bởi đây là một trong những cái chương trình rất là đặc biệt. Wow, bây giờ đã được hơn 60 anh chị em rồi. Xin chào tất cả anh chị em. Và xin chào tất cả các cô, các chú và tất cả các anh chị em trong cộng đồng Macron. Và nhân tiện ngày hôm nay, đó là ngày đầu tháng, Huy chúc cho tất cả cô chú và anh chị sức khỏe, bình an, thịnh vượng và chúng ta bảo vệ cơ thể chúng ta được tốt để sao để chúng ta phòng chống dịch Covid các anh chị. Và trong ngày hôm nay thì Huy biết có rất nhiều cô chú anh chị em ở trong thành phố Hồ Chí Minh, đúng không ạ? Và ở các tỉnh miền Nam thì chúng ta hãy nâng cao sức đề kháng bằng cách là chúng ta hãy chuẩn bị nước cho mình các chị nhé. Và tập thể dục và đeo khẩu trang khi ra bên ngoài, và đặc biệt nếu chúng ta không có việc gì thì hạn chế ra bên ngoài. Và đây là một trong những cái đại dịch rất là lớn, nếu như chúng ta hợp tác với chính phủ, đúng không ạ, thì chúng ta sẽ ngăn chặn được cái cơn dịch này, còn không có thì nó sẽ lan đi khắp nơi. Và có một cái điều mà Hồng Huy biết được là khi mà dịch ấy thì số lượng người thì cũng chưa phải là nhiều các chị, nhưng ảnh hưởng đến nền kinh tế, ảnh hưởng đến tất cả anh chị em trong gia đình hay là cho cộng đồng thì rất là lớn các anh chị. Nên là chính vậy chúng ta hãy cùng nhau cầu nguyện các anh chị, và để làm thế nào cho Sài Gòn không bị phát sinh thêm các anh chị nhé. Và bây giờ thì đang có khoảng 100 anh chị em rồi, rất là tuyệt vời các anh chị. Chỉ còn 2 phút nữa thôi các anh chị. Và bây giờ thì Hoàng Huy sẽ chuyển hot cho bạn Huyền Trang. Tối ngày hôm nay thì chúng ta sẽ được đồng hành với bạn Huyền Trang, sẽ là người chuyển ngữ để giúp cho tất cả anh chị em cộng đồng Macron ở Việt Nam chúng ta sẽ nắm được thông tin về hành tinh AX để chúng ta chia sẻ cho tất cả những anh chị em trong cộng đồng và những người mới và người thân chúng ta. Và chúng ta biết là đây là một cái chiến lược rất là lớn các anh chị, và đây là một trong những cái chiến lược mà nó sẽ làm bùng nổ và sẽ tạo ra hàng trăm triệu thành viên khao an trên toàn thế giới các anh chị. Huyền Trang xem màn hình cho em. Chuyển hot cho em rồi đúng không? Đây em Ok. share. Wow, đã khoảng 200, gần 200 anh chị em rồi. Huyền Trang để cái màn hình lớn như Huyền Trang. Vâng. And welcome to this very, very exciting call. I am today joined by xin chào tất cả anh chị em, xin chào Việt Nam. CEO is Felix from Nibiru, who is also working with Planet IX, as Nibiru is the company behind. Xin chào tất cả các anh chị em trên toàn thế giới, xin chào cộng đồng. Và tôi rất là hân hạnh hôm nay được nói chuyện với tất cả các anh chị em về hành tinh X. Tôi là đại diện của công ty Crown. Cũng như là hôm nay thì tôi sẽ nói về hành tinh X này, gói đa ví và rất là nhiều những cái tiện ích khác mà chúng ta có thể thấy là hôm nay một chương trình cực kỳ thú vị. Để cho tiếng của đại diện nhỏ xuống. Planet IX, and I must say that what I know about Planet IX from you already from our short conversation, very, very special person. He's the CEO, it's Felix from Nibiru, who is
Và hôm nay chúng ta sẽ gặp đại diện CEO tên là Felix. Felix là CEO của chương trình Hành tinh X, cũng như là kiến trúc sư của nền kinh tế đồng tiền ảo. Và Felix Vincent sẽ cho chúng ta một góc nhìn tổng quan làm thế nào để chúng ta có thể thâm nhập sâu và rộng vào thị trường bất động sản ảo hành tinh EX, cũng như là gói đa ví và những tiện ích khác để chúng ta có thể thúc đẩy công việc kinh doanh đấy của chúng ta. Và tôi cực kỳ hạnh phúc được nhìn thấy các bạn tham gia với buổi họp Zoom của tôi ngày hôm nay, để thấy được các bạn dành cho chúng tôi một sự quan tâm cực kỳ đặc biệt, và công việc kinh doanh này thực sự nghiêm túc với tất cả các bạn. Và chúng ta không thể nào mà chúng ta ngồi im để có thể chờ đợi tương lai điều gì sẽ xảy đến với chúng ta, bởi vì tương lai cực kỳ tươi sáng đang chào đón chúng ta. Cảm ơn vì đã giới thiệu tôi là Felix. Và ngay từ khi mà công ty cho ra mắt hành tinh EX thì tôi rất là vinh dự được tham gia vào cái việc xây dựng và đặt nền móng. Bây giờ tôi sẽ nói về các cái thông tin, các cái tiện ích, cũng như là những điều thú vị mà chúng ta có thể học hỏi được từ hành tinh EX. Và chúng ta rất là vui mừng. Và chúng ta có thể xem làm sao mà mọi người có thể tương tác cũng như là tiếp nhận cái gói dịch vụ này. Bây giờ chúng ta sẽ xem cái cơ chế để có thể chơi cái trò chơi này nó như thế nào. Và cái trò chơi này nó vận hành ra sao. Và nếu như có gì không hiểu thì hãy nhắn tin cho tôi nhé. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với một cái thông tin cơ bản nhé. Bây giờ trong vài năm gần đây thì chúng ta đã nhìn thấy cái đồng NFT đang phát triển rất là mạnh. Và nó có một cái sự thành công nhất định trên thị trường. Và trong một vài tháng trở lại đây thì công ty chúng ta cũng bắt đầu vận hành cái NFT này. Và tôi phải nói đây là một sự tiến hóa rất là mới cũng như là bắt kịp thời đại. Và nó quyết định cái sự thành công của chúng ta. Bởi vì mọi người bắt đầu nhận ra rằng nếu như mà họ tham gia vào trò chơi và họ là một phần của trò chơi thì họ bắt đầu đặt trái tim và khối óc của họ vào trong đó. Và nó thật sự là truyền cảm hứng. Và chúng ta có thể nhìn thấy thị trường ở trên cái bảng giá trị. Và nhiều phần trăm là chúng ta sẽ đạt được các cái doanh thu rất là lớn khi mà chúng ta tham gia vào hành tinh EX. Có rất là nhiều công ty để cho ra mắt cái NFT này nha, các bạn chú ý. Và năm ngoái thì nó đã tăng trưởng từ 10%. Sorry, you said how many percent did it grow with? Over 10,000%. It's been ridiculous actually. Vâng, và cái con số tăng trưởng của nó là 10.000% nha. Straight up. So 2020, 2021 has been amazing for this kind of. Và trong năm 2020 cũng như 2021 thì con số này sẽ tiếp tục tăng trưởng.
alternative world, which is a copy of our own world. Vâng, và đây là những cái phiên bản mà chúng ta đã học hỏi được, chúng ta đã đi tắt đón đầu được từ cái thị trường marketing trên thế giới. Giống như kiểu là chúng ta chơi cái trò chơi xúc xắc đó. Thì trò chơi sẽ bắt đầu với các cái kết quả ngẫu nhiên. Just like the goal in Monopoly is to obtain several bids and then start to develop them, your goal in Planet IX is to. Và khi mà chúng ta có những cái lợi nhuận vàng nhất định thì chúng ta bắt đầu tham gia vào IX và chúng ta bắt đầu đầu tư nhiều hơn và chúng ta phát triển nó. From the start of the 13th of July, or actually the first drop is the week after, but we launching the game on the 13th of July. Each week we will have a new drop zone. A drop zone is a geographical. Các bạn biết là bắt đầu từ ngày 13 tháng 7 khi mà trò chơi này ra mắt, hàng tuần chúng ta sẽ cho ra các cái gói drop zone. Và các cái gói drop này nó làm việc như thế nào? Chúng ta hiểu các cái gói drop này nó như cái rơi, có nghĩa là công ty sẽ trả hoa hồng và lợi nhuận nhiều. Các bạn cảm tưởng như là một cơn mưa ấy, một cơn rơi xuống, nó đổ xuống ấy. Thì đây là gói drops mà công ty muốn giới thiệu đến chúng ta. Ở đây thì hành tinh X thì sẽ có các cái gói picks huyền thoại legendary, hay là gói picks landmark, những là danh lam thắng cảnh, những cái vị trí đắc địa, những cái vùng đất bất động sản ảo mà nổi tiếng. Và địa điểm là ở châu Á. Với cái gói mix pack chúng ta có cái gói hỗn hợp, đây là gói thông thường và nó có cỡ M. Tức là cỡ M ở đây chúng ta hiểu là cái gói này nó đang ở tầm trung nha các anh chị em. Và hãy nhớ là chúng ta có hai dạng. Một dạng là Pix huyền thoại dành cho các cái trung tâm đô thị tư bản của thành phố. Và cái gói về Pix về danh lam thắng cảnh dành cho những cái nơi như là Bắc Băng Dương, sa mạc hay là những cái vùng đất mà nó đặc biệt, đúng không ạ? Anh Huy ơi, bên anh Huy có nghe được âm thanh không? Bên em hình như là bị mất âm thanh từ Thụy Điển. Bên này thì để anh sang bên này nhé. Anh xem bên đấy có nói được không? Mà bên Thụy Điển hình như bị nghẽn mạng rồi. Bên anh vẫn được à? Bên này nói được. Đấy được. Để anh tắt đi để anh xem màn hình cho. Vâng, anh share đi. Chuyển hot cho anh. Also working with Planet IX, as Peter is the company behind Planet IX. Felix has a renowned track record within the crypto and marketing space. He's been the founder, co-founder of multiple startup successes. I can say several of those outside that kind of area. So in the coming 8 weeks, we will have 8 kind of drop zones ready to launch. In the post beta, when we post beta, we will open up for more narrowed down, more specific factors. That could be drop zones that are. Đây là đang nói lại cái nội dung vừa nãy đấy. Ok. Có thể là nhưng mà tiếng
nhỏ. Thanks for having me. Yes, I'm Felix and the COO of Nibiru. Đây là đăng lại từ đầu đây anh Huy ạ. Developing the game of Planet IX. And we are Xin set chào up. tất cả các anh chị em, tôi là Felix và tôi là CEO của trò chơi, cũng như là tôi là kiến trúc sư về kinh tế trong đồng tiền ảo. And this is done possibly without with Crowd One Network, which is our catalyst into launching this game. So và ở đây chúng ta không chỉ nói về cái mạng lưới của Crowd One mà chúng ta cũng nói về các cái phần ra mắt sản phẩm cũng như là các cái trò chơi và dịch vụ của công ty. Và lại làm thế nào để mọi người có thể khác với nhau trong trò chơi. A broad presentation of the game mechanics here today, and và hôm nay chúng ta sẽ nói về cơ chế của trò chơi. How the game will work. Và chúng ta sẽ tìm hiểu xem là trò chơi này nó vận hành như thế nào. Yes, let's start with some backgrounds on. Let's start with some backgrounds on. Và bây giờ chúng ta sẽ xem một số những cái thông tin cơ bản về nó. It's so NFT ở bên phải các anh chị em sẽ nhìn thấy thị trường cổ phiếu chạy từ con số 0 cho đến 100%, 0, 25, 50, 75, 100%. Và ở dưới thì chúng ta sẽ thấy đầu tiên là Innovator 2,5%, tức là những sản phẩm mà mang tính chất sáng tạo là 2,5%. Early Adopter là những cái phần mà được chấp nhận sớm là 13,5%. Early Majority 34%, tức là đa số mà được chấp nhận sớm. Và Late Majority là đa số nhưng mà muộn 34%. Và chúng ta sẽ thấy Laggas là 16%. Ở đây chúng ta chơi là để có lợi nhuận và đạt đến các cái cấp độ cao hơn cũng như là tìm kiếm những cái chất lượng tốt hơn. Get rewarded for it, get paid out in if it's either, Và chúng ta đang nhìn cái sự so sánh giữa đồng NFTs. We're now kind of entering a new space where we see early majority of the whole market share on board, and I mean just looking at Planet IX launching with through Crowd One's network, we will see. Thế cho nên chúng ta có thể nhìn thấy cái vị trí của hành tinh IX trong công ty Crowd One chiếm một cái cổ phần lớn như thế nào. At the time, maybe next year we will see, the big players, the big gaming studios entering the game. Trong năm tới thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái người chơi chính, cái người chơi chủ đạo. Companies like this will also introduce to NFTs. So we'll see. There's a lot of things happening, and I see the market, exchange volume have risen with over 10,000% the last year, and there's been a lot of media attention around this kind of new phenomenon. Để chúng ta có thể đạt đến những cái cấp độ nổi bật về lợi nhuận. Over 10,000%. It's been ridiculous actually. It's just you should see the. Tôi biết là rất là kỳ quặc, nhưng mà năm ngoái thì chúng ta đã đạt được con số là hơn 10.000%. 2021 has been amazing for this kind of. Và trong 2020, 2021 thì con số này sẽ tiếp tục tăng trưởng phát triển. From going from having zero sales to having sales in the hundreds of thousands of dollars. So it's very cool to. Và tất nhiên là chúng ta sẽ có cái lợi nhuận là hundreds of thousands, hàng trăm nghìn đô la về lợi nhuận trong thời gian tới. That can be art, that can be video, that can be something else, but this infrastructure. Điều này thực sự là không quá khó và nó hoàn toàn có thể tiên đoán được mọi người ạ. We haven't seen the end of that possibility yet. Sounds like we're khả năng này nó rất là lớn. the right time. Yeah. So let's go into Planet IX. Và bây giờ chúng ta sẽ làm một cái phép so sánh về hai cái tính hữu dụng của cái trò chơi khác nhau. Chúng ta sẽ so sánh hành tinh IX với cả cái trò chơi độc quyền. Cái trò chơi độc quyền ở đây có thể là xúc sắc này, có thể là bài này, rồi có thể là huân chương hay là cúp, đúng không ạ? Which is situated on an alternative world.
which is a copy Và of những cái our world. trò chơi này thì tôi thấy là đối với thế giới hiện nay nó vẫn là những cái ẩn số bí mật để chúng ta có thể tiếp cận cũng như là tìm kiếm khai thác cái lợi nhuận từ nó. That is randomly generated. So just like you play the dice in Monopoly to get to đầu tiên là tôi muốn so sánh cái cách mà chúng ta mua đồng Pix. Khi mà chúng ta mua đồng Pix thì đấy nó chính là giấc mơ may mắn. Bởi vì sao ạ? Mà cái giấc mơ may mắn này nó giống như là chúng ta chơi cái trò xúc xắc. Nó rất là hên xui và nó dựa vào cái sự ngẫu nhiên. Is to get Pix parcels clusters together as many as possible, and in order for you to develop them as well. Và nó có thể phát triển càng nhiều càng có thể khi trong mà chúng ta có thể phát triển nó. The start of the 13th of July, or actually the drop is the first drop is the week after, but we launching the game the 13th of July. Each week we will have a new drop zone. And a drop zone is a geographical limit area. Nơi bắt đầu từ ngày 13 tháng 7 thì hành tinh X sẽ cho ra mắt, và theo đó thì gói drops là cái gói rơi tự do của cái gói Pix nó sẽ bắt đầu đi vào hoạt động, và mỗi một tuần thì chúng ta sẽ cập nhật cho nhau những cái thông tin về cái gói drops này để chúng ta thấy được cái sức nóng tăng trưởng của nó, cũng như là chúng ta cập nhật cho nhau về tình hình cũng như là thông tin về hành tinh X, về drops như là các cái gói tương ứng. Ở đây chúng ta có Pix Legendary huyền thoại và Pix Landmark là các cái địa điểm nổi bật. Can be located into 9 different classifications, and these are the classifications that we also see in the world. Chúng ta có các cái loại Pix khác nhau. Thứ nhất là về Pix huyền thoại thì một Pix sẽ bằng một đơn vị Pix. Thứ hai là loại hiếm. Loại hiếm thì 10 Pix sẽ bằng một đơn vị Pix. Và thứ ba là loại không phổ biến, tức là loại độc đáo, 20 Pix thì sẽ bằng một đơn vị Pix. Thứ tư là loại phổ biến thì 100 Pix sẽ bằng một đơn vị Pix. Và thứ 6 là loại outlier, là loại cực kỳ là đặc biệt thì 1000 Pix sẽ bằng một Pix, một đơn vị Pix. Sau khi cái trò chơi được chia ra bởi các cái giá trị khác nhau ở mỗi cái đơn vị Pix trong trò chơi thì nó sẽ có các cái giá trị mua bán trên thị trường giống nhau. Nó không hề có sự khác biệt, nó chỉ chênh nhau về tỷ giá và nó tùy thuộc vào cái liên kết. Ở đây chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh địa lý của bất động sản ảo. Nó chia ra thành các cái tầng lớp và các cái mảnh đất nó được tạo thành các cái hình khối cụ thể của mỗi cái Pix tùy thuộc vào các cái liên kết tier, cái tier nha, và cái classification ở đây là phân loại. Cái tier và cái phân loại cho những thứ mà nó thuộc về, tức là nó ở cái loại nào hay là ở cái mối liên kết tier nào thì nó sẽ được phân loại đúng vào cái chức năng đó, và nó sẽ ở cái tầng lớp, tầng cấp cũng như là các cái miếng đất cụ thể. So on the map you will see like this grid here, where your Pix units are located. They are located with the green line. Bây giờ trên bản đồ thì các bạn có thể nhìn thấy là cái đầu tư Pix của các bạn đang nằm chính xác ở cái vị trí nào ở trên bản đồ. Close to you, those are ví dụ ở đây chúng ta có nhìn thấy Pix thì tương ứng với 10 nhân với 10 mét vuông. Hexagon là cái lục giác này. Và cái kinh nghiệm của sản phẩm chủ yếu thứ nhất là trên thị trường thì nó liên quan đến việc trao đổi tỷ giá của đồng Pix. Người chơi có thể thương thảo với nhau và đây là thị trường mở. Thứ hai là về các cái thách thức. Thách thức thì chúng ta vẫn có những cái thách thức hàng ngày về lợi nhuận cũng như là hàng tuần. Chúng ta có thể cạnh tranh nhau và chúng ta có thể chọn cho mình những cái gói tốt nhất, những vị trí tốt nhất mà người khác không thể nào mà truy cập được vào. Chỉ có chúng ta có thể sở hữu được nó thôi. Thứ ba là những cái trường hợp đặc biệt.
Những cái trường hợp đặc biệt này sẽ cho phép chúng ta lựa chọn các cái gói pitch, các đồng pitch, và những cái trường hợp này có thể giúp chúng ta nhắm ngay vào những cái mục tiêu tốt để chúng ta có thể đầu tư ở những cái vị trí nào mà chúng ta có thể tạo được nhiều lợi nhuận nhất để xây dựng cái bộ sưu tập NFT pitch. If that is only to own different picks and different contents, that could be one of other players that wants to yes. So they are, as you know, there are two kinds. Ở đây chúng ta nhìn thấy cái NFT của cái vùng đất hoàng gia. Có nghĩa là chúng ta sở hữu, khi mà chúng ta sở hữu cái NFT, you cannot trade your way through. This is, this is only possible to obtain through different raffles and different sales. The NFT is basically over 800 different cultural sightings or landmarks in the world that we have already put in place. Và chúng ta biết là các cái vùng đất mà đang sở hữu nó có giá trị triệu đô hay là nghìn đô hay là 100.000 đô, thì tất nhiên là khi mà chúng ta sở hữu các cái pitch tương ứng thì chúng ta sẽ có những cái nguồn lợi nhuận. Đây tôi cho các bạn nhìn thấy cái giao dịch mà được làm ở một cái vùng mà xung quanh nó là NFT và được giao dịch bởi các cái lợi nhuận của người nắm giữ cái NFT này. Costs of doing transactions. And if you chúng ta nhìn thấy cái giá trị của cái việc thương thảo mua bán chuyển đổi, at least 50% of the transactions fee of all the picks being. Và khi mà chúng ta giao dịch thì chúng ta sẽ có khoảng 50% cái đồng picks để giao dịch. So this is trong cái đồng ý của chúng ta. Enable for getting some rewards by owning NFTs. Và tất nhiên là chúng ta có thể có được cái rewards, tức là cái đồng trả thưởng hàng tuần trước đây. So I cannot earn them, but what I can is I can basically be lucky to receive one of these landmarks. Is that correct? Yeah, so yeah, exactly. So the landmark NFTs is not, you cannot play to earn them. We will have two different NFTs, and the second one is more play to earn. But the landmark NFTs are. Như là chúng ta cũng có thể chơi để có thể kiếm được cái nguồn lợi nhuận này, nhưng mà bên cạnh việc đó thì chúng ta có thể thực hiện các cái công cụ mua bán để chúng ta có thể sở hữu. Higher probability, of course, of getting these because you have to join specific drops, but you cannot. Và tất nhiên là chúng ta phải tham gia vào cái gói drops. So by joining the most drops and by having the most picks, the likelihood of me receiving one drop. Khi chúng ta tham gia vào drop thì chúng ta sẽ có nhiều picks và chúng ta sẽ có nhiều cơ hội. So the second part of the NFTs that is available is developing your picks parcels. Phần thứ hai của NFT là khi mà chúng ta tham gia vào cái gói mua bán PIX thì chúng ta sẽ có được bất động sản này. Cái bất động sản này thì rất là thân thiện với cả sinh thái. Thứ hai là chúng ta có các cái tiện ích về ăn ở. Nó như kiểu là gia dụng hàng hóa, chúng ta có thể trồng rừng, trồng cây hay là điều khiển quản lý đất đai. Thứ ba là chúng ta có thể tái sử dụng tái cơ cấu nó, có nghĩa là chúng ta có thể bảo tồn, bảo trì, bảo dưỡng. Thứ tư là chúng ta có thể vận dụng sự sáng tạo như là công nghệ thông tin để chúng ta có thể vận hành những thứ mà chúng ta có vào các cái thực tế, ví dụ như là chúng ta mua rừng thì chúng ta có thể trồng trọt chăn nuôi trên đó và chúng ta có thể phát triển công nghệ và thỏa sức sáng tạo ở trên vùng đất đấy. The NFT holders of these kind of NFTs that you can develop. Vâng, và đấy chính là cái gói NFT mà chúng ta có thể phát triển. So you will actually, if you are one of those, chúng ta nhìn thấy cái sơ đồ này chính là cái sơ đồ thanh khoản thanh toán từ cái việc đầu tư từ SPVS sang, sang cái việc là chúng ta phát triển các cái NFT thanh khoản layout. This amount of money that we're investing in this kind of green impact funds will be quite large, and và cái phần này nó khá là lớn mọi người ạ.
good chance of being rewarded greatly if you are one of the first. Khi mà chúng ta thanh khoản theo quý đối với những cái cổ There are 1.5 hay là chúng ta hoạch định các cái giá trị thì nó tương ứng với cả API dài của mỗi một cái SPV, và các cái cổ tức thì nó sẽ được chuyển đổi ngay khi mà những cái người sở hữu NFT họ chuyển đổi sang. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ nói cái blockchain như thế nào. Cái xu hướng mà chúng ta có cái kế hoạch về tiền mặt, thứ nhất là kích cỡ của cái người sử dụng, thứ hai là cái độ sâu của nó, thứ ba là cái kinh nghiệm mà chúng ta có thể thu được lợi nhuận từ blockchain. Blockchain là một cái chuỗi chặng space, but also from the crowd one space, and we like the fact that the crypto bring deep fandom, it brings communities together to exchange ideas, to play around, and to back. Tôi nhận ra một cái điều là cái đồng cái đồng tiền ảo thì nó có cái sức hút để có thể chúng ta thúc đẩy những cái thương vụ này nó phát triển nhanh hơn và tốt hơn, cũng như là làm cho các cái cuộc giao dịch nó được thuận lợi hơn to other users. And also, I mean, blockchain improves the experience of the game. It's all about transparency, and it's a fair game approach for everybody. Nhờ blockchain thì chúng ta sẽ nhìn thấy tính minh bạch cũng như là cái sự quân chủ trong trò chơi. I mean, you cannot buy yourself into, chúng ta có thể mua cho bản thân mình đầu tư. Everybody has a fair chance here. So there's. Nó thực sự là những cái cơ hội rất là tốt. We're super excited to bring this kind of experience to Crowd One, the network, and. Nó thật sự là những cái cơ hội tốt trong cái nền kinh doanh Crowd One. Have an interesting year, definitely. So and the core product experience. Và đây chúng ta nhìn thấy các cái dịch vụ cũng như là những cái kinh nghiệm của cái sản phẩm cốt lõi. Thứ nhất là NFT thì nó sẽ mang tính chất là sở hữu minh bạch. Thứ hai là một thế giới mở. Thứ ba là DAO, và thứ tư là cái sự sự xác minh và thẩm định chính xác. And you can do whatever you want with it. And we enable these kind và chúng ta có thể làm bất cứ thứ gì mà chúng ta muốn, bởi vì ở đây tính pháp lý là rất chắc chắn. Ở đây tôi mới nói đến cái yếu tố thứ tư, khi mà tôi nói đến cái sự xác minh, tính xác minh chắc chắn, là ví dụ như là tất cả toàn bộ thế giới đều biết Mahan là gì, hay là như Việt Nam chúng ta thì chúng ta đều biết là Lăng Bác ở đâu rồi như thế nào. Những cái vùng đất đấy thì nó không cần phải xác minh nữa, bởi vì nó là luân đúng rồi. Với thế giới mở thì sao? Khi mà chúng ta tin vào cái tài sản NFT thì chúng ta sẽ đi xa hơn cái nền móng mà chúng ta đang có, và cộng đồng thì sẽ quyết định được cái việc là sẽ đi đâu và sử dụng như thế nào. Với DAO thì DAO là một cái tổ chức mà được đại diện bởi những cái nguyên tắc là được mã hóa như máy tính, chương trình máy tính, mà nó rất là minh bạch và nó được kiểm soát bởi các cái thành viên trong công ty và không ảnh hưởng đến bất cứ một chính phủ nào. Và bất kể là chúng ta sở hữu hành tinh X hay là chúng ta là người chơi khác thì chúng ta có thể kiểm soát cái việc mua bán trao đổi các cái đồng X. Very cool concept where you can interact. Tôi phải nói là đây là một trong những cái nội dung và những cái ý tưởng mà nó rất là sáng tạo, và nó mang đến cực kỳ nhiều những cái cơ hội để chúng ta không thể bỏ qua cái việc là thử sức mình together with strangers you don't know. And because you will have to set in an amount of picks, and everybody has to set in an amount of picks in order to get mọi người thì đều muốn sở hữu cái đồng X. And the ai cũng muốn sở hữu đồng X. generating for that NFT will be divided pro rata to the people adding it to the DAO. So we have là chúng ta phải biết làm sao để chúng ta có thể thêm các cái tài sản của mình ở đúng nơi và đúng mảnh đất. As the games unfolds. And I think I covered this in the earlier slides, but thế thì NFT là gì ở đây chúng ta sẽ thấy will open up a lot of new worlds, a lot of new commerces. Nó có thể là những cái hàng hóa ở trên ứng dụng, hay nó có thể là NFT, hay nó có thể là những cái hàng hóa hình như là chiếc xe đạp.
why should Crowd One Network care? So it's Thế thì vì sao mạng lưới Crowd One lại phải a lot of quan tâm đến cái vấn đề này? Thứ nhất là khi mà chúng ta tham gia các cái gói sản phẩm thì chúng ta sẽ có những cái nguồn tài chính tư không giới hạn mà luôn phát triển. Thứ hai là chúng ta sẽ có một cái nguồn lợi nhuận mới, và thứ ba là chúng ta sẽ thúc đẩy cái sự hiện diện ở trên cái mạng lưới số. Capitalized to build something really sustainable here for the real world as well. So not only và tất nhiên là những cái mục tiêu này thì nó mang tính cực kỳ bền vững. Impact funds and companies. We're also, doing a lot of donations and talking to really cool, organizations. Và tất nhiên là khi mà chúng ta làm việc cho công ty thì chúng ta sẽ không bao giờ muốn nhìn thấy cái đích đến, mà chúng ta luôn muốn nhìn thấy nó vươn xa hơn. Và why do we win? vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể chiến thắng mà chúng ta không cần phải thỏa hiệp về mặt tầm nhìn? Thứ nhất, chúng ta tạo nên một cái cơ chế thực sự là dễ dàng, thuận lợi và trả thưởng xứng đáng. Vì thế cho nên là những cái người chơi thì họ sẽ không bao giờ ngần ngại mời những người bạn của họ tham gia vào. Thứ hai là chúng ta phải luôn sáng tạo để có một cái môi trường hợp tác, nơi mà người sử dụng có thể xây dựng một cái cộng đồng tập thể mà đầu tư cùng với nhau, và các cái công ty ở hàng đầu của hành tinh X. Thứ ba là chúng ta phải minh bạch, chúng ta phải hoàn toàn minh bạch, và chúng ta phải tập trung cái sự tham gia của chúng ta dài hạn. Vì thế mà chúng ta có thể tin tưởng vào hành tinh X. Và cuối cùng là chúng ta phải cải thiện thế giới của chúng ta thông qua những cái việc cống hiến phi lợi nhuận, cũng như là đầu tư vào những cái dự án mà có ảnh hưởng xanh, tức là chúng ta phải vì sinh thái và vì môi trường. Going to invest in, throughout time. What good entrepreneurs are they? Having good, products and ở đây tôi đang muốn nói trên phương diện của những doanh nhân. Khi mà chúng ta là những doanh nhân, chúng ta phải có những cái năng lực, và chúng ta phải có những chất đạo đức mà những nhà doanh nhân cần có. Transparency, we are all about transparency, all the NFTs, all the revenues, all the từ đầu đến giờ chúng ta làm việc với nhau thì chúng ta luôn minh bạch. We have the game book is laid out. We're constantly adding, content and guides and videos to explain it in more detail. Và tất cả những cái nội dung của công ty cũng như là của trò chơi thì chúng ta đều hiểu, và mỗi khi mà chúng ta có một cái sự chuyển đổi thì chúng ta đều cập nhật cho nhau. And lastly, again, I think once players understand that this is a game, but through playing this game, I also contribute to a better world. Khi mà chúng ta hiểu đấy là một trò chơi thì chúng ta có thể giới thiệu nó ra và quảng bá nó ra khắp thế giới để cái người chơi không bao giờ bị giới hạn. A lot of talk shows, we will have a lot of shows where we talk about what's in for Planet X. We're also inviting. Khi mà chúng ta thuyết trình hay chúng ta nói về hành tinh X thì không bao giờ chúng ta có thể bỏ qua được tầm quan trọng to collaborate with us. So we have a cool thing going. Đấy là một trong những cái điều rất là tuyệt vời. Ở đây tôi cho các bạn xem slide về lộ trình. Hiện tại thì chúng ta đang ở quý 3 năm 2021. Với quý 2 thì chúng ta đang ở quý 2 năm 2021, tức là tháng 4 năm 6. Thì chúng ta ở mức phát triển trò chơi và sơ đồ hóa trò chơi. Ở quý 3 thì chúng ta cho ra mắt hành tinh X bắt đầu từ tháng 7, tháng 8, tháng 9. Vào quý 4 là tháng 10, tháng 11, tháng 12, lấn sang đến tháng 1 năm 2022 thì chúng ta sẽ mở cửa cái thị trường trò chơi. Về cộng đồng thì ở quý 2 năm 2021 thì chúng ta sẽ đặt các cái sách cũng như là huấn luyện. Vào quý 4 thì chúng ta sẽ cho ra mắt chương trình, và vào quý 1 năm 2021 thì chúng ta sẽ giới thiệu về cái công cụ DAO mà tôi vừa giới thiệu với các bạn. Về NFT thì chúng ta sẽ cho ra mắt cái landmark, tức là cái danh lam thắng cảnh NFT vào quý 3 năm 2021, và vào quý 4 thì chúng ta sẽ tập trung vào các số. Quý 1 năm 2022 thì chúng ta sẽ kiểm soát NFT. Về DeFi thì chúng ta sẽ có đồng token của Pix
will be. But phân there's phối vào quý 4 năm 2021 và sang quý 1 năm 2022 thì chúng ta sẽ have to release cho ra những cái giải pháp về ngân hàng. native Như vậy cryptocurrency. là các bạn nhìn thấy cái lộ trình của chúng ta rất là rõ ràng. You Và know, chúng ta hiện tại đang ở quý 2 năm that's something we can đang ở quý 3 discuss. năm 2021, nhưng mà chúng ta đang tính We have a lot of đến quý 1 năm 2022. there's not space enough in the roadmap. There will be a lot of surprises and releases going on the coming year. Và tất nhiên là trong nhiều năm tới thì dự án của chúng ta vẫn tiếp tục sẽ được hoàn thiện. Ở đây chúng ta nhìn thấy cái lộ trình dòng chảy dành cho những cái người sử dụng và những cái người đang là thành viên của Ground One. Đầu tiên là cái nền móng của Ground One. Nền móng những cái người sử dụng Ground One có thể mua các cái voucher khuyến mãi cho euro. Sau đó người chơi có thể sử dụng cái voucher này trực tiếp qua email. Website and log in with a new account. And when they và với cái platform của hành tinh X thì chúng ta có thể truy cập app của hành tinh X. Sau đó chúng ta mua các cái gói Pix Drops và chúng ta tái khẳng định, tức là chúng ta khẳng định cái voucher khuyến mãi này, các cái mã voucher ở trong cái euro. Và sau 3 bước này thì chúng ta đã có thể chơi trò chơi. So yes, that's a short overview on how the game works, and I'm super excited. Đấy là một trong những cái giới thiệu rất là khái quát về cái việc là trò chơi được vận hành và chơi như thế nào. Cảm ơn các bạn đã tham gia với buổi tối của chúng tôi ngày hôm nay. Before I try to do a summary of all the information, I couldn't help myself. I was sitting taking a lot of notes of what you said, and I have a few questions that we've been asked from our audience to sort of better understand somewhat the NFT market and somewhat Planet IX. So if you just bear with me for a couple Thế thì minutes. tôi chỉ có một câu hỏi cuối cùng là bạn có thể nói cho những khán giả trên toàn thế giới biết được rằng nói tóm lại thì trò chơi này nó như thế nào và các cái thông tin cơ bản nhất, khái quát nhất của nó. Và những cái tầm nhìn. I think the NFT market has been growing immensely the coming years. And tôi nghĩ là thị trường thì vẫn đang phát triển không giới hạn. Also within our space is the play to earn. I mean, tất nhiên là trong cái không gian của chúng ta thì thị trường vẫn tiếp tục mở rộng. Selling goods with true ownership and with the digital certifications as an NFT is. Với cái nền tảng số hóa. Why it's growing in popularity within gaming is because people love games. People love to play games. Bởi vì cái bản chất là ai cũng yêu trò chơi, ai cũng muốn được giải trí và ai cũng muốn được xả stress. Nên là khi mà chúng ta cho ra mắt một cái trò chơi thì tất cả mọi người đều muốn lao vào để thử sức mình với trò chơi. Đấy đã là một cái sức hút tự nhiên của trò chơi rồi. All of a sudden, people and the gamers, they not only know. Và tất cả những mọi người đều là các cái game thủ trong trò chơi này. I think that's the most powerful, bridge we will see between blockchain and gaming is that they will combine. Và đấy là cái sức mạnh lớn nhất mà chúng ta muốn đạt đến khi mà chúng ta nói đến blockchain và hành tinh X. Rewarding them with special, tokens or other incentives. Với các cái đồng token đặc biệt. It's used on, open blockchain infrastructure, which can be được sử dụng trong cái cơ cấu blockchain đặc biệt. So I think that's the most important and và đấy là cái điều quan trọng nhất thing about this space. Awesome. So how is Planet IX, or rather, why is Planet IX, going to be powerful? How are we gonna win in this space? Thế thì hãy nói cho chúng tôi biết là làm thế nào để hành tinh X sẽ trở nên mạnh mẽ hơn và nó sẽ đạt được ở cái vị trí thống lĩnh ở trên thị trường. Network marketing company in the world, and it's a catalyst for us to just help onboard all these players, all these users into, bridging them over to NFT-based gaming. And there's tất cả những cái người chơi và người sử dụng họ sẽ biết được các cái giới hạn của họ. Out there, and they are, tapping on some of the like mechanics that we are.
Họ chỉ cần truy cập vào tìm hiểu và họ biết được vị trí của họ đang ở đâu và họ cần gì. So it's a trading game, and people in what we understood. Và họ sẽ thích ứng vào trò chơi để trò chơi tương tác lại với họ. All entrepreneurs that understands mechanics of game Tất theory. cả các doanh nhân thì đã hiểu cái cơ chế của trò này rồi. Well spent and wants to earn money. So I think it's a combination of our robust game and the superpower of crowd one's depth. Tôi nghĩ đây là một cái sức mạnh tổng hợp và một cái sự kết nối crowd one cũng như what's the best strategic tip for someone who is new to Planet IX? Thế thì đối với những người mới chơi thì tôi nghĩ thì sao, anh nghĩ sao? Like in all games, it's about knowledge. It's about understanding. So họ cần phải có kiến thức và họ cần phải hiểu về trò chơi mới chơi được, đúng không ạ? Early, participate in the community. Và nếu như họ không biết trước thì họ có bất lợi gì không? Buy the pack drops. Because it's và đối với cái gói drops mới thì sao? Like lúng túng cho họ không? First Bitcoin, you don't really know. Nó giống như là lúc mà Bitcoin mới cho ra mắt thị trường. Then you understand, oh fuck, this is something is valuable and I can trade it, and một số người có thể hiểu ngay là cái này nó rất là giá trị và nó có thể cơ hội được. In the beginning is more or less like một số người sẽ nhìn thấy nó là cái cơ hội trong cuộc đời họ. When you're inside, when you one foot in a new khi mà chúng ta có cái nhìn thấu đáo về bản chất của vấn đề, get ready to participate, get ready to don't understand. Chúng ta sẽ sẵn sàng để tham gia và đồng hành cùng nó. Out there already, there's already community members stepping up and helping everything. And a lot of new material, a lot of new guides and content will be filled in the coming weeks. Bởi vì chúng ta đều biết là thị trường nhà đất thì có những cái giá trị riêng của nó. Và chúng ta phải xác định được cái tiềm năng và cái năng lực. You learn to swim in water, you learn to ride a bike on a bike, and it's like you got to get in it to understand it and appreciate it. So thank you for that tip. Next question is, how is the value generated in Planet IX? Vâng, thế thì cái giá trị tổng quát của nó như thế nào ạ? Two kinds of value mechanism here. The one is, through the marketplace. There you can sell the picks that you have, gotten generated through the backdrops directly to other users. That's one way to earn money. You sell picks to people who wants to aggregate them, who wants to own them in clusters. You maybe have a strategy like, I only want to... Bởi vì khi mà chúng ta giải phóng ra những cái năng lượng thì chúng ta sẽ tìm thấy những cái giá trị mà chúng ta muốn hướng tới. Maybe you sell the rest. That's one way you can earn, some picks. Chúng ta có thể thu được lợi nhuận từ nhiều nguồn mà chúng ta vận dụng các cái gói voucher cũng như là các cái gói khuyến mại của công ty. Bởi vì khi mà chúng ta chơi thì chúng ta nắm chắc trong tay những cái tỷ lệ bao nhiêu phần trăm ở những cái nội dung nào. The most valuable NFTs will get 50% of the transaction fees directly to the wallet. And the last part, để chúng ta có thể tiến thẳng đến mục tiêu. Develop picks the NFTs, where when you have traded away through a control, as we call them, you can then exchange that picks control. Khi mà chúng ta có thể kiểm soát, they will get quarterly dividends paid up to them by the real world assets we already invested in initial pick sales. There's a lot of mechanics here, but there's maybe three options to get some. Có rất là nhiều cơ chế ở đây, nhưng mà ở đây chúng ta có 3 sự lựa chọn. Sounds very good. Now, many people wonder also, what's going to happen, Felix, once all the picks are sold? Thế thì ở đây tôi muốn hỏi là there's a lot of picks. There's 1.5 trillion picks, give or take. We will be open about that number in the game book. Là chúng tôi thì luôn mở rộng cái số lượng người chơi, chúng ta không bao giờ giới hạn người chơi. Two different numbers. We have to get that fixed. But around that, and it will take at least a year for us to sell out. Bởi vì mỗi một cái số lượng mà chúng ta bán ra thì chúng ta đều mong muốn là chúng ta sẽ bán hết trước cái thời hạn mà chúng ta đặt ra.
of people joining in our early, grader. So khi mà chúng ta càng tham gia sớm thì chúng ta lại càng có nhiều cơ hội. Chúng ta cái sức lựa chọn của chúng ta lại càng lớn. It will take some time. We will also see. But we will make sure that. Và tất cả những cái điều này thì không cần phải kiểm chứng bởi vì chúng ta đều nhìn thấy rõ. You can see how many picks have been sold of the total, how many. Và bây giờ các bạn có thể nhìn thấy rõ là bao nhiêu đồng picks đã được bán ra và bán ra với cái mức độ nhanh như thế nào. So to sum up, from the picks will be only NFTs. So the whole Planet IX world will in the end only be NFTs because everybody wants to develop them and generate them. So bởi vì là có thể nói ngắn gọn là tất cả mọi người thì đều muốn mua và đều muốn phát triển cái đồng. But I guess the real question is once the picks are sold, it's not the end of the game. It's more like the beginning of the full NFT process and everything. Yes, I mean, of course, we have. Chúng ta đều hiểu là mọi thứ thì đều đang bắt đầu và trò chơi thì mới bước vào giai đoạn bắt đầu thôi. Coming years Và trong nhiều năm tới hay nhiều thời gian tới thì tất nhiên là trò chơi sẽ còn phát triển. Starting to pop up. I mean, the baseline, the mechanics, and everything is set. But we still have features that we haven't really released yet. So the game is just starting to develop when the NFTs are starting to get placed out. Và tất nhiên là chúng ta phải có một cái niềm tin chắc về cái độ phát triển trò chơi. If you join in late, you missed a lot of the good stuff. It's not like that. Bạn ơi, nếu như mà các bạn tham gia muộn thì các bạn biết là các bạn sẽ bỏ lỡ rất là nhiều những cái điều tuyệt vời, nhiều những cái điều thú vị, cũng như là bỏ lỡ nhiều những cái gói khuyến mại hay là gói sản phẩm mang tính chất thúc đẩy. Very cool. So, how do you see the next sort of like 6 to 12 months unfold for Planet IX and any choose? Trong vòng 6 đến 12 tháng tới thì hành tinh X sẽ phát triển như thế nào? We are just trying not to under deliver or underperform. We have a huge data set of users coming in now through crowd ones. Hàng ngày thì chúng ta đang có hàng nghìn người tham gia vào crowd one cũng như là chơi cái trò chơi hành tinh X, và chúng tôi đang rất là cố gắng để không bao giờ bị bỏ lỡ hay là để chậm tiến trình của trò chơi, cũng như là luôn tạo cơ hội hay là ở văn phòng giúp ích và giúp việc đắc lực cho tất cả những thành viên của công ty. Make sure that the game is stable before we start doing transactions. Và chúng tôi luôn ở đây để cam kết rằng trò chơi mang tính chất bền vững và phát triển dài. Tokens involved, and that could. We have to be secure about things. But I mean, chúng ta có thể vững vàng ra mắt về thế giới. Introducing DAOs and the possibility of a native token and so forth is super excited, and I can't wait to get there. But và chúng tôi rất là nóng lòng muốn nhìn thấy cái tốc độ phát triển nhanh hơn và mạnh hơn. Making a friendly first impressions and live up to the expectations. Và đầu tiên là chúng ta phải nói đến những cái con số rất là ấn tượng khi mà trò chơi còn chưa ra mắt thì nó đã có những cái sức nóng và khẳng định nhất nó trên thị trường. How is it beneficial for me? How can I spend time, etc. So chúng ta nhìn thấy là lợi nhuận đến với mỗi một cá nhân thì nó lớn như thế nào. We want to have a smooth onboarding because this is a new game. This is a new kind of concept for a lot of people. Tôi phải nói là đây là một nội dung mới, một trò chơi mới, mọi thứ đều rất là mới lạ với mọi người. Space yet, so it's all about getting people comfortable with the concepts and the mechanics. Và cái điều quan trọng là phải giúp mọi người cảm thấy thoải mái và cảm thấy dễ dàng truy cập vào trò chơi. In focus of all of this, most companies would be attempted to talk about themselves and their excitement, whereas your focus is really so customer driven. It's nice to see. Listen, I got 2 more questions for you, and then I'm going to attempt to summarize all of the information that we got on this call. So one is, Felix, I hear a rumor that a super PAC is coming up around, the launch of the exchange. Tôi muốn tóm tắt lại là trò chơi này sẽ sớm cho ra mắt. Planet IX exchange. Can you confirm that?
Yeah, I can confirm. I mean, we have some great contributors early on that believes in the vision of. Vâng, và bây giờ chúng ta biết là có một vài những cái nhà đầu tư cũng như là những cái người mà có thể đóng góp xây dựng nền móng cho hành tinh X rất là tốt, cho nên là hành tinh X sẽ ra mắt đúng hạn. You know that you know regular packs doesn't have a grant is. Và những cái gói thông thường tất nhiên là chúng tôi sẽ cố gắng để vẫn tiếp tục phát triển nó. In order to get into those pack drops, you know, on the normal play, normal packs, they will have to contribute, they will have to make challenges, they will have to complete challenges. Và chúng ta vẫn phải tiếp tục cống hiến và đương đầu với những thử thách. Drops can just for an example be, you know, legendary NFT is included in that drop. It's a raffle that includes one of those prestigious NFTs. So bởi vì những cái thủ tục thì nó sẽ luôn được tối giản để đơn giản và dễ dàng. Very good. Now let's see if I can sort of summarize all of what we got here, and I may be a little bit overly excited. Do correct me if I am way wrong here. So first of all, Planet IX is like Monopoly. Just not only played on, you know, on a Saturday night with your family or your friends, but it's like an ongoing Monopoly. So I may win on a Tuesday and I may lose on a Wednesday. I may even have a bad spring and I can come back in the fall, over winter. So, you know, it's an ongoing. Chúng ta đều biết là something that I thì can không phải là chỉ dành cho một cái khối số lượng những cái người chơi nhất định, không phải chỉ dành cho gia đình chúng ta chơi, anh chị em, bố mẹ, bạn bè, mà chúng ta thậm chí có thể mở rộng hơn cả những cái đối tượng khác, thậm chí những cái đối tượng mà chúng ta không biết, chúng ta đều có thể cho họ để họ có thể tham gia vào hành tinh X, và con số thành viên thì không bao giờ giới hạn. I'm very impressed with how this game connects to the real world. She got an online world. Và cái điều quan trọng thứ hai là chúng ta có thể kết nối một trò chơi ảo với thế giới thật. Giữa sự ảo và sự thật thì luôn có một sợi dây kết nối hữu hình với nhau, và chúng ta thấy được cái sự tương tác, cái sự liên kết và cái sự kết nối giữa hai thế giới. Cái điều thứ ba là chúng ta biết chắc chắn là chúng ta đang làm gì, chúng ta đang ở đâu và chúng ta đang thu được những cái gì. Tất cả những cái đó đều hiện hữu rất là thật. When I say for all, it's not for the people playing the games. Since these are environmental products, you know, people who will never. Cái điều thứ tư mà tôi muốn nói là nó không phải chỉ là một trò chơi mà nó còn là một môi trường. Nó là một môi trường sinh thái, một môi trường xanh và một môi trường để chúng ta có thể tương tác và chúng ta nhìn thấy cái sự phát triển bền vững. And doing good, and playing and having fun, then doing good, creating a profit from that will then tie back in. To me, still doing what I love to do, and that is play and trade with friends. I think that's a really, really awesome approach. And as I see this developing, you know. Và tiếp theo là chúng ta nhìn thấy cái tiềm năng phát triển của nó, bởi vì đây là một trong những cái dự án mà nó thì tiềm năng, nên là trong tương lai thì chắc chắn là nó sẽ tạo ra cái sức hút và sự phát triển. And there's only one Mona Lisa, so it costs whatever somebody wants to pay to get that. Now the Mona Lisa has a bragging right. Khi mà mọi người đầu tư thì mọi người muốn thu lại được bao nhiêu, những cái điều đó mọi người đều có thể tính toán được. This generates its income maybe through people seeing in the Louvre. Chúng ta có thể tính toán được là chúng ta có thể sản sinh ra được bao nhiêu lợi nhuận. Now what I really như là cái nguồn xoay vòng tiền tệ và cái sự xoay vòng vốn. To hook up with some big guys, and the way it is normally in the world is that chúng ta có thể kích hoạt cái gói sản phẩm và làm cho nó được hiện thực hóa trong thực tế. Và vì thế cho nên chúng ta có thể tham gia vào các cái gói sản phẩm càng sớm càng tốt và nhận lấy cho mình những cái cơ hội. Since this is an NFT prepared for the open market, you will get a global evaluation on this. So you will not just have. Bởi vì đây là một trong những trò chơi mang tính toàn cầu. What it is, you will really have a global aspect on it. When I saw your roadmap, I see a lot of stuff going on right now and launching, and some of these things you're launching. Bởi vì ở đây khi mà chúng tôi nhìn thấy cái tốc độ phát triển của trò chơi thì chúng tôi thấy nó chưa bao giờ dừng lại cả, nó chưa bao giờ đứng chững mà nó luôn chuyển động và luôn được kích hoạt.
You have a tiến clear lên. plan for the future, you know, in launching functions, in launching opportunities, in launching packages. You keep it exciting and relevant for new people to come and join in. And you keep it Để exciting tất cả mọi người đều có thể gia nhập vào. Through the crowd one community. It's no joke. You know, 32 million people around the world joined up by now. Vâng, với 32 triệu thành viên trên toàn thế giới. Trong thời gian tới chúng ta còn tiếp tục mở. Success in this, and it's like you know, people attract people. Chúng ta biết là mọi người đi thu hút mọi người, chúng ta có một cái lực hút, lực hấp dẫn với nhau. Vì vậy chúng ta có thể giới thiệu cho nhau và chúng ta có thể quảng bá và cùng nhau chơi trò chơi. I don't think there's anyone who really comes close to the expansion, and it seems like the development of trong tương lai thì nó sẽ không bao giờ đi chậm đâu ạ. I also must touch on the super PACs. The super PAC seems extremely exciting to get into, and why are those PACs exciting? They're exciting to people who want to come in. They're exciting to people who said, you know, I really want to have all the advantages of this game, but they're also exciting to me. So even if I have a small package, because everyone joining. Bởi vì chúng ta biết là khi mà chúng ta có nhiều picks, như là tôi chẳng hạn, tôi đang sở hữu cho mình một số lượng pick và tôi cảm thấy rất là thú vị, rất là hào hứng. Have I understood it somehow correct? No, I think your summary is spot on. I mean, we're super excited to get the possibility to launch with the Crowd One's network, and I think. Vâng, và cảm ơn anh rất là nhiều. Chúng tôi thì cũng rất là hào hứng được trong thời gian tới thì sẽ cho ra mắt hành tinh EX ở trong công ty Crowd One. As well, so I think there will be no restraints in how big this game can be. Và chúng ta không thể nào mà đo đếm được cái tốc độ phát triển của trò chơi trong thời gian tới. And I believe also what you said is anything, you know, that's worth doing is worth waiting for. So as we wait with excitement, we got to focus on what we can do over the coming month, and we are all really looking forward to the beta launch on. Tôi tin tưởng là nếu như mà chúng ta tập trung vào làm một cái điều gì đó và chúng ta dồn hết năng lực cũng như sức mạnh và tình yêu thương trí óc của mình, thì chắc chắn là trong tương lai chúng ta sẽ thúc đẩy được nó phát triển. Xin cảm ơn mọi người đã tham gia vào cuộc họp Zoom ngày hôm nay cập nhật về hành tinh X. Okay? You did awesome. Ok, trong buổi ngày hôm nay thì chúng ta thấy là rất là tuyệt vời. Thứ nhất là các anh chị em hãy sở hữu đồng Bridge. Thứ hai nữa là hành tinh X thì nó là gọi là bất động sản ảo các anh chị nhé. Có là nó thuộc vào các cái trò chơi và những miếng đất, nhưng mà nó là dạng bất động sản ảo. NFT này để làm gì? Nó là một dạng công nghệ blockchain để được mã hóa những cái bức tranh, hay là mã hóa các cái trò chơi, hay là mã hóa những cái miếng bất động sản, nên là nó rất là giá trị các anh chị. Và ngày hôm nay thì chúng ta đã tham gia cuộc họp để sao để chúng ta hiểu được về hành tinh AX, hiểu được về NFT, và chúng ta hiểu được cái giá trị về đồng pitch. Và cái điều quan trọng nhất là đây là một trong những chương trình mới, cộng thêm là chúng ta đang là những người tiên phong, nên chính vậy thì mọi thông tin và các cái ngôn từ các anh chị nó rất là mới, và có thể các anh chị không hiểu được thì chúng ta nghe đi nghe lại rồi chúng ta sẽ hiểu, đúng không ạ? Và chúng ta sẽ trải nghiệm trong thời gian tới thì chúng ta sẽ hiểu hơn. Và đừng quên là ngày mai lúc 19 giờ chúng ta sẽ có chương trình đào tạo của thầy Peter. Và khi mà chúng ta có được kiến thức của thầy Peter và có được tư duy thì chúng ta sẽ thành công một cách dễ dàng hơn. Và hẹn gặp lại các anh chị vào tối ngày mai lúc 19 giờ để chúng ta tham dự khóa học của thầy Peter các anh chị nhé. Hãy nâng cấp bản thân mình mỗi ngày để mình có tư duy, có kiến thức, để mình phát triển, để mình dẫn dắt chính mình và dẫn dắt cho hệ thống, đúng không ạ? Và một lần nữa thì Hoàng Huy xin kính chúc cho tất cả anh chị em và cộng đồng Macron nhân ngày mùng 1, đúng không ạ? Sức khỏe, bình an và cùng nhau phòng chống đại dịch Covid, và hãy nâng cao cảnh giác, có nghĩa là hãy tự bảo vệ mình bằng cách đeo khẩu trang, hạn chế ra ngoài đường và nâng cao sức đề kháng lên các chị. Và sắp tới thì chúng ta sẽ có vaccine rồi thì nó sẽ tốt hơn cho tất cả mọi người. Và cảm ơn tất cả anh chị em và chúc cho mọi người có một giấc ngủ ngon. Hẹn gặp lại các anh chị vào tối ngày mai lúc 19 giờ để chúng ta đến với chương trình của thầy Peter. Xin chào.
Xin chào anh Huy và xin chào tất cả các anh chị em. Một lần nữa cảm ơn Huyền Trang rất là nhiều. Cảm ơn anh Huy và cảm ơn mọi người đã lắng nghe.